Hướng dẫn lắp đặt quạt ly tâm cần mái. Bước 1. Đo đạc và xác định vị trí đặt quạt. Bước 2. Dựa vào kích cỡ loại quạt đã lựa chọn, cắt lỗ trên phần mái của nhà xưởng. Bước 3. Lắp đặt xà gồ phụ vào vị trí. Hàn cố định xà gồ phụ vào xà gồ của nhà xưởng. Bước 4. Lắp đặt khung đỡ quạt vào vị trí. Hàn cố định khung đỡ quạt. Khung đỡ quạt được căn chỉnh theo độ nghiêng của mái nhà xưởng, sao cho khi gắn lên thì quạt được đặt song song với mặt đất. Bước 5. Hàn thêm gân tăng cứng cho khung đỡ quạt. Hàn cố định tăng cứng vào xà gồ phụ. Bước 6. Đặt quạt liên tâm gắn mái vào vị trí, kết nối với khung đỡ quạt bằng bu lông và đai ốc hoặc bằng vít bắn tôn để cố định vị trí của quạt. Bước 7. Lắp đặt bộ phận che mưa cho quạt. Tấm che mưa được chia thành 4 phần, căn chỉnh theo độ nghiêng của mái nhà xưởng. Tấm che mưa được cố định vào mái nhà xưởng bằng đinh vít. Bước 8. Hoàn thiện keo chống thấm vào đoạn nối giữa các tấm che mưa và quạt, mái nhà xưởng, đảm bảo chống dột nước. Cuối cùng, chạy thử và kiểm tra.